조선 왕조는 한국의 역사에서 가장 오래된 왕조로 유명하다. 이 시대에 알아볼 때는 세종대왕에 대한 언급하지 않으면 안 된다. 여러 분야에서 한국인들에게 훌륭한 업적을 남긴 최고의 왕이며 후손들에게 존경을 받고 있다. 그래서 이번에는 세종대왕은 주제로 선택해 동영상을 만들었다. Triều đại Joseon là triều đại nổi tiếng và kéo dài nhất trong lịch sử Hàn Quốc. Và khi tìm hiểu về triều đại này, chúng ta không thể không nhắc đến vua Thế Tông. Đây là một vị vua nhân từ, tài đức đã để lại cho dân tộc Hàn Quốc những thành tựu xuất sắc ở nhiều phương diện khác nhau, được người đời sau vô cùng kính nể. Cũng chính vì vậy, chúng em đã chọn vua Thế Tông để làm đề tài cho video tìm hiểu về nhân vật lịch sử Hàn Quốc lần này. 우리 동영상은 세종대왕의 생애를 간략한 소개, 불교, 유교, 과학기술, 법률, 훈민정음 등 여러 분야에서 업적들, 그리고 세종대왕이 통치한 왕조의 역사적 의미 모두 세 부분이 있다. Video của chúng em gồm có 3 phần. Phần thứ nhất là sơ lược về cuộc đời của vua Thế Tông. Phần thứ hai là sự nghiệp của ông trên các phương diện như khoa học kỹ thuật, Phật giáo, Nho giáo, pháp luật và đặc biệt là việc sáng tạo ra bảng chữ cái Hangul. Phần cuối cùng là ý nghĩa lịch sử về thời đại trị vì của vua Thế Tông. 생애 Sơ lược về cuộc đời của vua Thế Tông. 세종대왕은 조선 전기 제4대 왕이다. Vua Thế Tông là vị vua đời thứ tư của Triều Tiên, trị vì từ năm 1418 đến năm 1450. 태종의 셋째 아들이며 어머니는 원경 왕후 민치이다. 미는 신문의 딸 소헌 왕후이다. Ông là con trai thứ ba của vua Thái Tông, có mẹ là vương hậu Nguyên Kính, Mẫn Thị, vợ là vương hậu Chiêu Hiến. 1418년 6월 왕세자에 제풍되었다가 같은 해 8월에 태종의 양위를 받다 즉위하였다. Vào tháng 6 năm 1418, ông được sắc phong thành vương thế tử và cũng vào tháng 8 năm đó, ông chính thức được vua Thái Tông truyền ngôi và trở thành vị vua đời thứ tư của Triều Tiên. Về sự nghiệp, vua Thế Tông đã để lại một sự nghiệp vô cùng rực rỡ trong lịch sử của Hàn Quốc, khiến nhiều thế hệ sau phải vô cùng ngưỡng mộ và kính nể. 유교 정치의 기틀 마련. Đầu tiên, về việc thiết lập nền tảng chính trị Nho giáo. 세종은 태종대에 이뤄간 왕권을 계속 유지하면서 소신 있는 정치를 추진할 수 있었다. 과거를 통해 정계에 진출한 유자적 관료와 유자적 소양을 지닌 국왕이 서로 만나 유교 정치를 펼 수 있었던 시기였다. Vua Thế Tông đã kế thừa và tiếp tục duy trì chế độ vương quyền được thiết lập bởi vua Thái Tông, cùng với đó là thúc đẩy nền chính trị bằng đức tin của mình. Đây là thời kỳ mà các quan chức tự trị bước vào giới chính trị thông qua hình thức khoa cử. Các vị vua có niềm tin Nho giáo gặp gỡ nhau, mở rộng hệ thống chính trị Nho giáo. 세종 18년에는 육조직 계제가 의정부 서사제로 바뀌면서 정치 제체상의 변혁이 있었다. 또한 정치적 분위기는 더욱 안정되고 유연해졌다. Vào năm Thế Tông thứ 18, ông đã thay đổi hệ thống tổ chức lục bộ bằng hệ thống tư pháp nghĩa chính phủ, khiến cho thể chế chính trị trở nên ổn định và linh hoạt hơn. 세종 전반기에 집현전을 통해 많은 학자가 양성되었고 그 학자들이 주축이 되어 유교적 의례 제도의 정리와 수많은 편찬 사업을 펼쳤다. 따라서 유교 정치 기반이 다져졌다. 세종 18년 의정부 서사제로의 이행도 유교 정치의 진전으로 볼 수 있었다. Ở giai đoạn nửa đầu của thời Thế Tông, nhiều học giả đã được đào tạo thông qua tập hiền điện. Họ được chủ trì thực hiện nhiều công trình biên soạn và chế độ Nho giáo. Do đó, nền tảng chính trị Nho giáo đã được xây dựng. Sự chuyển đổi từ hệ thống tổ chức lục bộ sang hệ thống tư pháp nghĩa chính phủ vào năm Thế Tông thứ 18 được coi là sự tiến bộ của chính trị Nho giáo triều đại này. 평가 세종대는 대한민국의 역사에서 가장 훌륭한 유교 정치, 찬란한 문화가 이룩된 시대였다. 이 시대에는 집현전을 통해 국가에 기여하기 위해 훌륭한 학자들을 선발해
유교 정치 기반이 다져지기에 많은 도움이 되었다. Có thể thấy, thời đại vua Thế Tông là thời đại có nền chính trị nho giáo vĩ đại nhất trong lịch sử và phát triển rực rỡ nhất. Ở thời kỳ này, đã tuyển chọn được nhiều học giả lỗi lạc, góp phần vào sự phát triển của đất nước và giúp ích rất lớn trong việc xây dựng nền tảng chính trị nho giáo. 2. 편찬 사업의 융성. Tiếp đến, chúng ta phải nói đến sự nghiệp phát triển vô cùng mạnh mẽ của công trình biên soạn ở thời Thế Tông. 세종대에 전개된 다양하고 방대한 편찬 사업은 이 시대의 문화 수준을 높이는 데 기본이 되었다. 이 사업의 주도자는 물론 세종이었고 이 일을 담당한 것은 지편전과 여기에 소속된 학자들이었다. 이 사업을 통해 문화적으로나 사상적으로 정리가 이루어졌고 정치, 제도의 기틀이 잡혀갔다. Công trình biên soạn rộng rãi và đa dạng ở triều đại vua Thế Tông đã trở thành cơ sở để nâng cao trình độ văn hóa của thời kỳ này. Người lãnh đạo công trình biên soạn là vua Thế Tông, còn người phụ trách là các học giả thuộc tập Hiền Điện. Thông qua công trình này, việc sắp xếp tư tưởng đã được thực hiện một cách giàu văn hóa hơn và nắm bắt được nền tảng của chế độ chính trị. 편찬물들을 내용별로 분류하면 역사서, 유교 경서, 유교 윤리와 의례, 중국의 법률 및 문학서, 정치귀감서, 훈민정음, 음문, 언역 관계서, 지리서, 천문, 역수서 등으로 다양하고 방대하였다. 이 작업을 통해 이 시대의 문화 수준을 한 단계 높은 수준으로 끌어올렸다. Nếu phân loại nội dung biên tập theo từng nội dung thì bao gồm có sách lịch sử, sách nho giáo, đạo đức nho giáo và nghi lễ văn học, luật pháp của Trung Quốc, mô hình chính trị, sách liên quan đến huấn dân chính âm, âm vận, ngôn ngữ, thiên văn học. Thông qua công việc này, tiêu chuẩn văn hóa của thời kỳ này đã được nâng lên một tầm cao mới. 3. 훈민정음의 창제. Một trong những thành tựu vô cùng lớn của vua Thế Tông đó là sáng tạo ra bản chữ cái huấn dân chính âm. 훈민정음의 창제는 세종이 남긴 문화유산 가운데 가장 빛나는 업적이다. 세종은 지편전을 통해 길러낸 최항, 박팽년, 신숙주, 성삼문 등 보장학자들의 협력을 받아 대한민국의 문자를 창제하였다. 이것으로 보아 이 시대의 문화 의식과 수준이 어떠했는가를 가히 짐작할 수 있다. Việc sáng tạo ra huấn dân chính âm là một trong những thành tích vĩ đại nhất trong kho tàng di sản văn hóa mà vua Thế Tông đã để lại. Vua Thế Tông đã cùng với các học giả trẻ tuổi tạo ra chữ viết của dân tộc Hàn thông qua tập Hiền Điện. Sự sáng tạo này đã cho thấy mức độ và ý thức văn hóa của thời kỳ này. 훈민정음은 자신보다 백성을 먼저 생각했던 세종대왕의 애민 정신이 담겨져 있었다. Huấn dân chính âm là bảng chữ cái chứa đựng tình yêu dân tộc, luôn đặt dân tộc lên hàng đầu của vua Thế Tông. 평가. 훈민정음의 창제는 한국의 자율성을 확고히 하게 되었다. 세종대왕이 남긴 기적 중 가장 큰 의미가 있는 기적이고 한국인들은 이것에 대해 매우 자랑스러워한다. 역사적 가치가 있으면서 문화적 가치도 굉장히 큰 훈민정음이라고 생각한다. Việc sáng tạo ra huấn dân chính âm đã khẳng định tinh thần tự chủ của dân tộc Hàn Quốc. Đây là một trong số những kỳ tích có ý nghĩa nhất mà vua Thế Tông đã để lại cho dân tộc và người Hàn Quốc rất tự hào về điều đó. Nó vừa mang giá trị lịch sử, vừa mang giá trị văn hóa vô cùng to lớn cho đến ngày nay. 4. 과학기술의 발전. 이 시기는 과학과 기술적인 측면이 있어서도 크게 발전을 보았다. Thời kỳ này cũng chứng kiến sự tiến bộ lớn về khoa học và công nghệ. 천문대와 천문 관측기계 방면에서의 발전이 이러한 측면의 하나로 꼽힌다. 조선 초기 서운관에는 천문을 관측하기 위해 두 곳의 간이대를 설치한 바 있다. 세종 20년 3월부터 이 간이대에서 서운관의 관원들이 매일 밤 천문을 관측하였다. Sự phát triển của đài quan sát và máy quan sát thiên văn được coi là một trong những khía cạnh này. Vào đầu triều đại Joseon, Thư Vân Quán đã lắp đặt giản nghi đài ở hai nơi để quan sát thiên văn. Từ tháng 3 năm Thế Tông thứ 20, các quan chức của Thư Vân Quán đã quan sát thiên văn mỗi đêm tại giản nghi đài.
그리고 물시계로는 자경유와 옥류가 있으며 해시계로는 앙부일구와 현주일구와 천평일구, 정남일구가 있다. 그 중에 현주일구와 천평일구는 휴대용 시계였으며 정남일구는 매우 정밀한 해시계로 이것으로 관측하면 자연히 남쪽이 정해지면서 시각을 알 수 있도록 되어 있었다. Ngoài ra, có hai loại đồng hồ nước là tự kích lâu và ngọc lâu. Đồng hồ mặt trời gồm có ngưỡng phủ nhật quỹ, huyền châu nhật quỹ, thiên bình nhật quỹ và định nam nhật quỹ. Trong đó, huyền châu nhật quỹ và thiên bình nhật quỹ là đồng hồ xách tay, còn định nam nhật quỹ là đồng hồ mặt trời với độ chính xác cao, và khi dùng nó để quan sát, ta có thể xác định được hướng nam và giờ giấc một cách chính xác. 한편 화약과 화기의 제조에 있어서도 기술적으로 크게 발전하였다. 세종대는 종래 충국 기술에 모방해서 탈비하려는 독자적 경향이 나타나서 화포의 개량과 발명이 계속되었다. 완구가 개량되고 소화포, 철제, 탄환, 화포, 전 등이 발명되었다. Mặt khác, những tiến bộ kỹ thuật cũng đã được thực hiện trong sản xuất thuốc súng và súng. Xu hướng thời này là thoát khỏi sự bắt chước công nghệ truyền thống của Trung Quốc và tiếp tục phát minh, cải tiến hỏa pháo. Uyển khẩu được cải tiến và hỏa pháo cỡ nhỏ, đạn sắt, hỏa pháo tiễn được phát minh. 이 시대는 또 음악에 있어 한국 역사상 가장 빛나는 업적을 남긴 시기였고 이것은 세종의 지휘와 참여로서 이루어진 것이었다. 세종의 음악적 업적은 크게 아악의 부흥, 악기의 제작, 향악의 창작, 정간보의 창안 등으로 나누어 볼 수 있었다. Đây cũng là thời kỳ của những thành tựu rực rỡ nhất trong lịch sử âm nhạc của Hàn Quốc, và nó đã đạt được thông qua sự chỉ huy và tham gia của vua Thế Tông. Thành tựu âm nhạc của Thế Tông có thể được chia thành phần lớn: sự hồi sinh của nhã nhạc, sản xuất nhạc cụ, sáng tạo hương nhạc và sáng tạo tỉnh dạn phổ. 5. 법전의 정비. 세종은 즉위초부터 법전의 정비에 힘을 기울였다. 세종 4년에는 완벽한 소육전의 편찬을 목적으로 육전수 찬색을 서시하고 법전의 수잔에 직접 참여하기도 하였다. Ngay từ khi vừa kế vị, vua Thế Tông đã dồn nhiều tâm sức vào việc sửa đổi luật. Vào năm Thế Tông thứ tư, nhà vua đã thiết lập lên lục điển tu soạn sắc nhằm mục đích biên soạn tục lục điển. Đồng thời, bản thân vua Thế Tông cũng trực tiếp tham gia vào quá trình biên soạn bộ luật. 한편으로는 형벌 제도를 정비하고 흠휴 정책도 시행하였다. 세종은 형정의 신형 흠휴 정책을 썼으나 절도범에 관해서는 자자 단근형을 정하였다. Mặt khác, nhà vua cũng đã sửa đổi chế độ hình phạt và thi hành chính sách ngâm tất. Vua Thế Tông cũng đã soạn ra chính sách ngâm tất thận hình. Tuy nhiên, vì nó liên quan đến tội trộm cắp, nên ông đã đưa ra thích tự đoạn cân hình. 그리고 겨형에 저하는 등 사회 기강을 확립하기 위한 형벌을 강화하기도 하였다. 또 공법을 제정함으로써 조선의 전세 제도 확립에도 업적을 남겼다. Ông cũng đẩy mạnh và phát triển hình phạt nhằm thiết lập vững chắc kỷ cương xã hội như dạo hình. Nhà vua cũng đã để lại một sự nghiệp lớn trong việc thiết lập chế độ điền thuế của Triều Tiên thông qua việc ban hành cống pháp. Cống pháp đã trở thành nền tảng cơ bản của luật thuế Triều Tiên. 평가 이와 같은 사업을 이룰 수 있었던 것은 세종이 문지만을 힘쓰지 않고 군사훈련, 화기의 제조 개발, 성신의 수축, 병선의 개량, 병서의 간행 등 국방체계도 힘을 기울인 결과인 것이다. 동쪽의 일본에 관해서는 강경책과 회유책을 함께 썼다. Để tạo nên được một sự nghiệp vĩ đại như vậy, thay vì tập trung vào văn trị, nhà vua đã dồn hết sức lực cho các chính sách quốc phòng như ban hành binh thư, cải tiến tàu chiến, tu bổ, sửa chữa trấn thành, phát triển, chế tạo pháo, huấn luyện binh sĩ. Ngoài ra, vua Thế Tông cũng thực hiện đồng thời chính sách hòa hữu và cứng rắn trong quan hệ với Nhật Bản. 6. 불교에 대한 시책. Phật giáo.
유교 정치를 표방한 조선은 개국 초부터 어불책을 써왔고 세종대에는 더욱 강화하였다. 세종도 불교에 대한 시책은 선대의 것을 따랐다. Ngay từ những ngày đầu lập nước, Triều Tiên đã đi theo con đường chính trị nho giáo và thực hiện chính sách áp bức Phật giáo. Đặc biệt, vào thời vua Thái Tông, chính sách này càng được đẩy mạnh. Tuy nhiên, cho đến khi vua Thế Tông trị vì, ông đã đưa ra nhiều đường lối chính sách Phật giáo khác với những đời vua trước. 불교의 세속권을 재정리할 필요를 느껴 세종 1년에는 사사노비를 정리해 국가에 귀속시켰다. 세종 6년에는 불교의 종파를 선교 양종으로 평합했다. Cảm nhận được sự cần thiết của việc chỉnh sửa quyền thế tục của Phật giáo, vào năm đầu tiên sau khi lên ngôi, vua Thế Tông đã sắp xếp lại trên toàn đất nước Sasanobi. Vào năm Thế Tông thứ 6, nhà vua đã sát nhập tông phái của Phật giáo thành một loại của Thiền giáo. 법석 송경과 도성 안에서의 경행도 파했고 궐내의 연등 행사도 없앴다. 그리고 연등도 승사 이외에서는 일제 금하였다. 이처럼 세종의 불교에 대한 시책은 불교의 서속권의 정리, 약화와 불교 행사의 제한으로 나타났다. Vua Thế Tông đã ra lệnh dừng kinh hạnh ở trong đô thành và tụng kinh pháp tịch, đồng thời cấm các hội hoa đăng trong nước, ngoại trừ các đăng xá. Đèn lồng cánh sen cũng đồng loạt bị cấm. Các chính sách về Phật giáo của vua Thế Tông đã hạn chế các sự kiện Phật giáo, làm suy yếu chỉnh lý lại quyền thế tục của Phật giáo. 세종 17년부터 24년까지는 흥천사의 사리각, 석탑의 중수, 안거회, 경찬회의 설행을 둘러싸고 유신들의 강력한 반대에도 불구하고 이를 간행하였다. Từ năm Thế Tông thứ 17 đến năm Thế Tông thứ 24, ông đã cho bao vây thiết hành của Khánh Tân Hội, An Cư Hội, trùng tu Thạch Tháp, Xá Lợi Các của Hưng Thiên Tự. Dù cho các nho gia phản đối kịch liệt, nhà vua vẫn kiên quyết tiến hành. 평가 이러한 유불의 갈등 가운데에서도 세종대는 유교 정치, 유교 사회의 기반이 다져진 시대였다. 세종 말년에 오면 불교에 대한 시책이 불교에게 세종대왕의 존경을 표현하고 당시 사회에서 불교 의지를 향상시켰다고 볼 수 있다. Với những tranh cãi mạnh mẽ về nho giáo, Phật giáo, thời vua Thế Tông đã trở thành thời đại làm suy yếu đi nền tảng của một xã hội nho giáo, chính trị nho giáo. Tuy nhiên, có thể thấy, vào những năm cuối đời, các chính sách về Phật giáo được thi hành thể hiện rõ sự sùng kính của nhà vua đối với đạo Phật, góp phần nâng cao vị trí của Phật giáo trong xã hội lúc bấy giờ. 세종 지세의 역사적 의의 세종대는 한국 민족의 역사상 빛나는 시대가 될 수 있었던 것은 세종을 보필한 훌륭한 신하와 학자가 있었음을 간과할 수 없는 일이다. 그러나 이들의 보필을 받을 수 있었던 것은 세종의 사람됨이 그 바탕이었음을 잊혀서는 안 될 것이다. Thời đại của vua Thế Tông đã trở thành một thời đại vô cùng rực rỡ trong lịch sử Hàn Quốc. Để có thể đạt được điều này, chúng ta không thể không nhớ đến công lao của các học giả cũng như những vị hạ thần tài ba đã hết lòng phò tá cho nhà vua. Tuy nhiên, để có thể đạt được sự giúp sức ấy, cốt yếu cũng chính vì tài năng nhân đức của nhà vua đã khiến các hạ thần vô cùng nể phục. 유교와 유교 정치에 대한 소양, 넓고 깊은 학문적 성취, 역사와 문화에 대한 깊은 통찰력과 판단력, 중국 문화에 경도되지 않는 주체성과 독창성, 의지를 관철하는 신념, 고집, 노비에게까지 미칠 수 있었던 인정 등 세종 개인의 사람됨이 당시의 정치적, 사회적, 문화적, 인적 모든 여건과 조화됨으로써 빛나는 민족 문화를 건설할 수 있었다고 볼 수 있었다.
Qua các tư liệu lịch sử trên, có thể thấy vua Thế Tông là một vị vua nhân từ với nhân dân, cương quyết trong việc quán triệt, bảo vệ tính sáng tạo, bản sắc của dân tộc khỏi ảnh hưởng của văn hóa Trung Quốc. Không những vậy, ông còn được thế hệ sau kính nể vì là người có năng lực phán đoán, khả năng quan sát sâu rộng về văn hóa, lịch sử nước nhà, có học vấn uyên thâm, kiến thức vững chắc về nho giáo và chính trị nho giáo. Chính vị vua kiệt xuất này đã xây dựng nên một nền văn hóa dân tộc rực rỡ thông qua việc hài hòa trọn vẹn các yếu tố con người, văn hóa, xã hội, chính trị đương thời.